Nếu chúng ta lần đầu đọc tin tức nước Mỹ, thấy nói như thế này, có một người bị xử phạt 230 năm tù, 1.000 năm tù hay thậm chí là 10.000 năm tù, thì có lẽ phản ứng của bạn đơn giản là thật, không thể tin nổi. Nhìn vào những con số ta thấy nó phi lý đến mức hài hước. Một người sống giỏi lắm 80-90 năm tuổi mà tòa xử cả vài trăm năm tù thì khác gì tuyên án ngồi đến ngày tận thế. Nhưng đằng sau những bản án nghe vô lý này lại cả một hệ thống tư duy pháp lý, một triết lý về công minh rất đặc trưng của Mỹ, một thứ mà nhiều nước khác lại không có. Vì sao Mỹ lại phạt án lên đến hàng nghìn năm tù? Với Việt Nam, án tù chủ yếu là trừng phạt gắn liền với giáo dục, mục tiêu cuối cùng vẫn là tái hòa nhập cộng đồng. Còn với Mỹ, tù là một hệ thống răn đe, trả giá, bảo vệ xã hội và đôi khi là biện pháp nhốt vĩnh viễn những kẻ quá nguy hiểm. Điều này sẽ dẫn đến những cách tính án khác nhau. Điểm mấu chốt đầu tiên để mà Mỹ có những án phạt rất nặng đó là Mỹ không gộp án. Đây là một điều cực kỳ quan trọng. Mỗi tội phạm gây ra bao nhiêu tổn hại thì hắn ta phải trả đủ bấy nhiêu. Đây là sự khác biệt căn bản với các nước châu Á. Mỹ họ tính rằng mỗi cá nhân là một con người độc lập với cảm xúc, tài sản và danh dự riêng. Khi một ai đó bị hại, pháp luật phải đối xử với họ như những nạn nhân độc lập chứ không phải là gộp những nạn nhân. Ví dụ đơn giản như thế này cho nó dễ hình dung. Hãy tưởng tượng một kẻ cướp xông vào một cửa hàng và hại 4 người trong 4 góc khác nhau. Ở nhiều nước, mức án chung tối đa cho tội này là tử hình hoặc chung thân. Nhưng trong mắt hệ thống pháp luật Mỹ, kẻ đó không chỉ phạm một tội danh mà là 4 tội danh độc lập với người thứ nhất, người thứ hai, người thứ ba và người thứ tư. 4 hành vi đó khác nhau về thời điểm, khác nhau về mục tiêu và quan trọng nhất, khác nhau về nỗi đau của gia đình từng nạn nhân. Nếu tòa chỉ tuyên một bản án chung thì 3 gia đình còn lại sẽ bị mất đi tiếng nói với pháp lý của họ vì bản án không ghi nhận riêng lẻ nỗi đau của người thân đã mất mát. Thêm một lý do quan trọng, hệ thống tòa án Mỹ rất coi trọng quyền phát biểu của nạn nhân. Trong nhìn nhận của họ, mỗi nạn nhân có quyền đứng trước tòa kể lại cảm xúc, thiệt hại và mong muốn của họ. Nếu gộp chung thành một tội danh, ví dụ gây thiệt hại cho nhiều người, thì ai sẽ là người được quyền phát biểu đây? Ai sẽ đại diện cho ai? Còn nếu chia ra từng vụ, từng tội danh, từng nạn nhân, thì mỗi gia đình đều có cơ hội được tòa lắng nghe. Đó là lý do những phiên xử lớn ở Mỹ thường kéo dài hàng tuần, thậm chí là hàng tháng, vì tòa dành thời gian cho từng người. Và chính vì mỗi vụ được xét riêng, mức án buộc phải cộng dồn. Nếu một kẻ lừa đảo 50 người thì hắn sẽ bị xét xử 50 tội danh lừa đảo. Tòa ấn định mức phạt cho từng người bị hại, có thể là 5 năm tù cho mỗi tội. Kết quả cuối cùng sẽ là 5 năm tù nhân với 50 nạn nhân lừa đảo, tổng cộng bằng 250 năm tù. Khi nhìn con số 250 năm, ta thấy nó phi lý, nhưng nếu nhìn từng nạn nhân một thì nó lại cực kỳ hợp lý. Người bị hại thứ nhất được 5 năm công lý, người thứ hai cũng được 5 năm công lý, người thứ 50 cũng được 5 năm công lý. Một vụ án nổi tiếng là vụ Jack Scott Robinson, người bị xử hơn 30.000 năm tù cho 6 tội danh lạm dụng trẻ em. Mỗi tội danh bị phạt từ 5.000 cho đến 10.000 năm tù. Nếu gộp lại thành một bản án chung thân, về mặt pháp lý, nỗi đau của 5 đứa trẻ sẽ bị mất dấu. Nhưng bằng việc xử từng tội, tòa gửi đi thông điệp rằng mỗi đứa trẻ đều được bảo vệ đúng bởi một bản án riêng của mình, chứ không phải chia nhau một hình phạt. Một ví dụ khác là Ariel Castro, kẻ giam giữ 3 cô gái trong hầm suốt 10 năm. Thay vì chỉ xử một tội danh tổng hợp, tòa xử hắn hơn 900 tội danh riêng biệt, bắt cóc, hành hạ, tra tấn đến vi phạm quyền trẻ em. Mỗi tội danh có một bản án riêng, gom lại thành hơn 1.000 năm tù. Dù biết chắc chắn Castro sẽ không bao giờ sống vượt quá 80 năm, tòa vẫn tuyên án như vậy vì từng tội danh đại diện cho từng tháng, từng năm, từng cảm xúc kinh hoàng mà các nạn nhân đã phải chịu đựng. Ví dụ nổi tiếng nhất về mặt truyền thông thì phải kể đến Bernie Madoff, chủ mưu trong vụ Ponzi lớn nhất lịch sử, lừa hơn 37.000 nạn nhân. Tòa này xử ông ta 150 năm tù, không phải để ông ta sống thêm 150 năm ngồi tù cho thỏa đáng, mà để hiểu rằng mỗi nạn nhân đều có tiếng nói, tòa không rút gọn, không giảm bớt mức độ nghiêm trọng. Dù ông ta đã 70 tuổi, vẫn bị xử như người 20 tuổi bình thường vì bản án là tiếng nói pháp lý, không phải là một bài toán sinh học. Như vậy khi người Mỹ nói không gộp án, điều đó không phải là sự cứng nhắc máy móc mà là hậu quả của một hệ thống triết lý pháp lý chú trọng cá nhân, trách nhiệm đạo đức và sự độc lập của nỗi đau. Với họ, gộp án chẳng khác gì gom 3-4 người vào cùng một danh mục thống kê vô cảm. Nhưng chia án là cách họ đảm bảo rằng từng người bị hại đều có tên, có tiếng nói và có công lý riêng. Điều khiến nhiều người Việt Nam ngạc nhiên nhất khi đọc bản án của Mỹ là cách họ đưa ra cho bị cáo những con số mà không ai có thể sống đủ để thi hành. 150 năm, 300 năm, 1.000 năm, thậm chí là 30.000 năm. Người ngoài nhìn vào tưởng như tòa đang chơi số đẹp hoặc muốn làm căng.
Nhưng thật ra đằng sau những con số tưởng chừng như vô vị ấy là mục đích rất thực tế, rất logic và vô cùng quan trọng trong hệ thống pháp lý Mỹ. Mục tiêu là đảm bảo phạm nhân không thể ra tù sớm. Ở nhiều bang đã áp dụng chế độ phạm nhân có thể được xem xét thả sớm nếu cải tạo tốt. Một người bị phạt 30 năm tù đôi khi chỉ cần ở 10 đến 15 năm là có cơ hội trở lại xã hội. Đó là điều mà hệ thống pháp luật Mỹ lo ngại đối với những tội phạm cực kỳ nguy hiểm. Nếu xử 20 hay 40 năm tù cho những tội phạm này, khả năng chúng được thả sớm là hoàn toàn có thể xảy ra. Vậy nên, để khóa chặt mọi cánh cửa trước khi nó kịp mở, tòa án Mỹ dùng một biện pháp đơn giản nhưng cực kỳ hiệu quả. Xử án đủ dài để giảm án trở thành chuyện bất khả thi. Một người bị phạt 250 năm tù sẽ không bao giờ được hội đồng ân xá xem xét. Không ai trong hệ thống pháp lý lại đi cân nhắc việc một phạm nhân sắp ra tù vào năm 2230. Nói cách khác, án dài là cách chống lại việc thả sớm. Nó tước bỏ mọi khả năng phạm nhân quay lại cộng đồng, bất kể phạm nhân này có cố gắng cải tạo đến đâu. Và đây không chỉ là lý thuyết suông. Trong nhiều vụ án khét tiếng, các thẩm phán Mỹ từng nhấn mạnh, tôi xử bản án này không phải để ông ngồi đủ 100 năm, mà để đảm bảo ông không bao giờ đặt chân ra ngoài nữa. Và đó chính là mục đích kế tiếp, ngăn chặn nguy cơ giảm án khi kháng cáo. Hệ thống pháp lý Mỹ cho phép bị cáo kháng cáo gần như mọi bản án và tòa cấp trên có thể hủy một phần bản án, giảm thời hạn tù hoặc yêu cầu xử lại từ đầu. Đây là điều bình thường trong một nền tư pháp coi trọng quyền bào chữa và quyền kiểm soát quyền lực. Nhưng nó cũng đồng nghĩa rằng một bản án vừa vặn có thể bị cắt xén khi lên đến cấp trên. Và đây là lý do khiến Mỹ phải xử dư cho nó chắc chắn. Nếu ban đầu bị cáo bị tuyên 300 năm tù và trong quá trình kháng cáo một số tội danh bị hủy, mức án có thể giảm xuống còn 150 năm hoặc 90 năm. Nhưng dù giảm thế nào, phạm nhân vẫn sẽ chết trong tù. Còn nếu chỉ xử một bản án 40 năm rồi hủy bớt, rất có thể phạm nhân chỉ còn vài năm tù. Và đó là điều các công tố viên không bao giờ muốn xảy ra với những kẻ gây án kinh hoàng. Một ví dụ thực tế là những vụ lạm dụng quy mô lớn. Công tố viên thường dồn hàng chục, hàng trăm tội danh vào cáo trạng, mỗi tội vài chục năm, tổng mức án có thể lên đến hàng nghìn năm. Dù sau đó tòa phúc thẩm loại bỏ bớt một phần tội danh vì lý do thủ tục, bản án cuối cùng vẫn đủ lớn để đảm bảo bị cáo không bao giờ được thả. Đây không phải là sự lạm dụng quyền lực mà là cách Mỹ phòng xa cho những trường hợp luật pháp có thể bị lật lại hoặc thay đổi theo thời gian. Và tất nhiên, khi mà xử một bản án dài như vậy thì nó gửi một thông điệp mạnh mẽ đến xã hội. Đó được coi là mục đích cuối cùng. Một bản án 1.000 năm tù hay 30.000 năm tù không có ý nghĩa sinh học vì không ai sống được đến ngày đó, mà nó có ý nghĩa đạo đức. Nó giống như việc khắc một lời cảnh báo lên đá. Tội ác này nặng đến mức không thể đo bằng thời gian của một đời người. Một kẻ lạm dụng bị xử 10.000 năm tù, thông điệp tòa án muốn gửi đi không chỉ là anh sẽ không được thả, mà là xã hội xem hành vi của anh là điều ghê tởm đến mức không có đủ đơn vị để mà đo lường, không có đủ thời gian để mà đo lường. Việc tuyên một con số lớn tạo ra một cú sốc tâm lý, một lời nhắc nhở và một sự răn đe với cộng đồng. Tội ác này sẽ không bao giờ được coi nhẹ. Tổng kết lại, Mỹ xử án hàng trăm, hàng nghìn, thậm chí là hàng chục nghìn năm tù không phải là để tạo ra sự khác biệt khiến cả thế giới chú ý. Không phải vì những con số viết ra như vậy cho đẹp, và càng không phải để hành hạ tuổi thọ của con người, mà họ có mục đích rõ ràng. Đó là khóa chặt khả năng thả sớm với những kẻ quá nguy hiểm, ngăn việc giảm án khi bị kháng cáo và gửi thông điệp mạnh mẽ đến toàn xã hội. Thế mới thấy vì sao một đất nước coi trọng pháp quyền như Mỹ lại cần đến những bản án tưởng như vô lý kiểu vậy. Chúng chỉ vô lý nếu nhìn bằng tuổi thọ của con người, nhưng cực kỳ hợp lý khi nhìn bằng góc độ nỗi đau của nạn nhân và những góc độ khác mà người Mỹ đang theo đuổi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.